Xin chào mọi người trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Mình là con gái cô Ba đây. Hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người cách làm bánh bao xá xíu nhanh gọn lẹ. Thành phẩm bánh làm ra trắng mềm, bột bánh xốp, nhân bánh có thịt xá xíu màu đỏ thơm ngon. Đừng quên đăng ký kênh Cô Ba Bình Dương để nhận thông báo về những video mới sớm nhất nha. Bây giờ mời mọi người cùng vào bếp và làm món ăn này với mình nha. Nguyên liệu để làm món bánh này mọi người tham khảo ở đây nha. Đầu tiên mình sẽ làm nhân xá xíu trước nhé. Mình có 270g thịt xá xíu ở đây. Cách làm thịt xá xíu thì mẹ mình đã có clip hướng dẫn trước đây. Mọi người vào phần mô tả để xem thêm nhé. Mình sẽ xắt phần thịt này thành hình hạt lựu như thế này. Tiếp đến là xắt hành tây. Cũng xắt nhỏ ra luôn. Và để trên đĩa. Bây giờ mình sẽ đi xào phần nhân xá xíu này nha. Cho một ít dầu mè vào chảo. Đợi dầu nóng rồi mình cho hành tây vào xào thơm. Sau đó cho thịt xá xíu vào xào. Tiếp theo mình cho thêm các gia vị vào nêm cho thịt vừa. Đầu tiên là 1 muỗng canh dầu hào, 1/2 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng canh đường, tiêu. Sau cùng là một chút bột màu điều hoặc là bột ớt để phần nhân của mình lên màu đẹp hơn nhé. Trộn đều tất cả cho thịt xanh lại. Mọi người có thể điều chỉnh nêm nếm cho phù hợp với gia đình mình nhé. Nhà mình thiên về vị ngọt một chút. Sau đó mình hòa 1,5 muỗng canh bột bắp vào nửa chén nước lạnh. Khuấy đều cho tan hoàn toàn nhé. Sau đó mình đổ ngay vào chảo thịt đang xào. Tiếp tục xào cho đến khi phần nước sệt sệt lại như thế này là tắt bếp. Mình cho chủ nhân ra tô để nguội. Bây giờ mình sẽ đi nhào phần vỏ bánh bao. Hôm nay mình làm vỏ bánh bao bằng bột đã pha sẵn của Miko. Ở Bình Dương mình cũng hay mua bột của hiệu này ở chợ và siêu thị. Ở Mỹ mình mua bột này ở chợ Việt Nam, nên mình nghĩ bột này cũng khá là dễ tìm. Bột này đã pha sẵn đường và có sẵn gói men trong bịch luôn nên rất tiện lợi. Khi hấp lên bánh bao khá là trắng. Cho vào thố hết chỗ bột bánh bao trong bịch này là 400g. Lấy ra 2 muỗng cà phê bột để làm bột áo. Sau đó cho hết gói men có sẵn trong bịch bột vào. Tiếp theo mình đổ 200ml sữa hoặc là nước vào thố và trộn đều. Mình dùng sữa thì sẽ cho thành phẩm bánh bao trắng thơm hơn. Sữa ở đây mình dùng là sữa tươi không đường nhé mọi người. Sau đó mình cho vào máy nhào bột. Mình nhào từ chế độ thấp rồi tăng dần cho tới trung bình cao. Nhào cho đến khi nào khối bột trở nên mịn dẻo, không dính tay là được nhé mọi người. Mình nhào tầm 20 phút. Nếu ai không có máy nhào bột thì mình có thể nhào bột bằng tay. Dùng cườm tay đẩy khối bột ra xa. Sau đó gấp lại rồi tiếp tục lặp lại động tác đẩy bột và gấp bột. Tiếp tục nhào bột, đập bột cho tới khi khối bột trở nên mịn dẻo, không dính tay như thế này là đạt. Sau đó mình gói cục bột lại thành một viên tròn như thế này. Tiếp theo nhấn một lỗ ngay giữa tâm khối bột rồi tách thành một vòng tròn. Cắt ra và chia bột thành 8 phần bằng nhau. Với chỗ bột này mình làm được 8 bánh. Mỗi bánh có vỏ là khoảng 75g. Vê tròn các viên bột vừa chia. Dùng một chiếc khăn ẩm phủ lên trên những viên bột trong quá trình bao nhân để bột bánh của mình không bị khô nha. Bây giờ thì mình sẽ gói bánh nha. Đầu tiên vê tròn viên bột, sau đó dùng cây cánh bột cán dẹt. Cán rộng cỡ này. Đặt vào lòng bàn tay mình, sau đó cho 2 muỗng nhân xá xíu lên. Và mình bắt đầu gói.
Dùng tay gấp nếp miếng bột. Mỗi lần gấp xong mình đều giữ chặt các nếp gấp để bột dính lại với nhau. Cứ tiếp tục gói như thế cho đến nếp cuối cùng. Mình cuốn lại và dính lại với nhau. Cố gắng dính các nếp bột lại, đừng để hở nhé mọi người. Lúc đầu gói theo kiểu gấp nếp này hơi khó, nhưng chỉ cần làm quen thì gói sẽ rất nhanh. Bánh có nếp gấp khi hấp lên sẽ đẹp hơn. Mình cũng còn gói vụng quá, mọi người thông cảm nha. Sau khi gói bánh xong, mình đặt xuống bàn và vo sơ các cạnh để bánh được tròn. Sau đó chuẩn bị sửng hấp có lót giấy nến và đặt bánh bao vào. Dùng khăn ẩm phủ lên để bánh không bị khô nhé. Mình tiếp tục gói tương tự với các bánh còn lại và cũng đặt vào sửng hấp tương tự. Bánh mình đã gói xong rồi, tất cả được 8 bánh. Mình cho vào 2 sửng này. Đặt bánh cách xa nhau để khi hấp bánh không bị dính vào nhau nhé mọi người. Sửng của mình hơi nhỏ, mình sẽ cố gắng dàn trải đều nó ra như vậy. Sau đó mình ủ bánh trong vòng 50 phút rồi mới đem đi hấp. Mình dùng một cái chảo rộng sâu lòng hoặc mọi người có thể dùng nồi hấp bất kỳ. Đun cho nước sôi thiệt là sôi. Sau đó cho sửng bánh lên và hấp với lửa trung bình lớn trong vòng 12 đến 15 phút. Mọi người lưu ý là không nên hấp thời gian lâu quá nhé, không là màu bánh sẽ bị vàng, vỏ bánh chai cứng, ăn không được ngon. Mình dùng sửng tre cho nên khi hấp không cần đẩy khanh the hứng nước rớt xuống. Nhưng nếu mọi người không có sửng tre mà dùng sửng hấp inox thì mình phải dùng một chiếc khanh the che trên mặt bánh để khi hấp nước trên nắp nồi không rớt xuống hư mặt bánh nhé. Lưu ý là trong khi hấp, dù có tò mò đến đâu thì mình cũng không được mở nắp ra coi nhé mọi người. Không thì bánh bao của mình sẽ bị nhanh nhúm mạch vỏ trông rất là xấu. Sau khi hấp xong, mình để yên bánh trong sửng hấp khoảng 5 phút rồi mới lấy ra nha mọi người. Bánh bao mình thường hấp ăn liền trong ngày. Ăn qua ngày mình giữ trong tủ mát. Khi lấy ra ăn thì mình nhớ bịt màng bọc thực phẩm rồi quay tầm 40 đến 60 giây ở trong lò vi sóng. Lấy bánh ra ngay sau khi quay để bánh không bị ép lại. Bột ngấm nước bị dai, ăn không nổi nha mọi người. Còn có khi mà mình làm bánh nhiều thì mình bỏ bánh vào bịch Ziploc và cho vào tủ đông trữ ăn cả tháng. Đây là thành phẩm bánh bao nhân xá xíu của mình đây. Bánh nở to chưa này? Bánh trắng và xốp. Khi bẻ bánh ra, mùi hương thịt xá xíu thơm phức bốc lên nức mũi. Nhân xá xíu màu đỏ nổi bật trên nền vỏ bánh bao trắng, trông vô cùng hấp dẫn ha mọi người. Bánh có lớp da bên ngoài như thế này nè mọi người. Bánh bao nóng hổi thơm phức là món ăn tuyệt vời cho bữa sáng hay là bữa xế đó. Bây giờ mình sẽ nếm thử nhé. Vỏ bánh xốp nở đều. Phần nhân thì vừa ăn kèm với vỏ bánh hơi ngọt vừa vặn luôn. Chúc mọi người làm thành công món bánh bao xá xíu này nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Nếu thấy video này hữu ích, mọi người nhớ like và đăng ký kênh Cô Ba Bình Dương. Nhấn vào nút cây chuông để nhận thông báo về những video mới sớm nhất nha. Nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem với nha. Mọi người cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem các công thức dưới dạng bài viết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau. Bye bye!